sôi động, náo nhiệt, đa trải nghiệm. Mùa lễ hội lớn nhất trong năm đã về nơi biển xanh Đại Lải. Tận hưởng không khí lễ hội diệu kỳ bước ra từ chuyện cổ tích. Đón kỳ nghỉ đoàn viên tại biệt thự xanh sang trọng. Trải nghiệm sông hơi Diêm Vương chuẩn Hàn. Thưởng thức đêm nhạc giữa rừng thông Soul of the Forest. Cùng vô vàn sản phẩm và dịch vụ vui chơi giải trí ẩm thực vô cùng hấp dẫn. Cùng Flamingo Đại Lải đón một mùa Giáng sinh an lành, năm mới tươi xanh.